Nguyện đem lòng thành kính gửi theo đám mây hương, phượng Phật khắp mười phương cúng dường ngôi Tam Bảo, thế trọn đời giữ đạo theo tự tánh làm lành, cùng pháp giới chúng sanh cầu Phật thương gia hộ. Tâm Bồ Đề kiên cố, chí tu học vững bền, xa bể khổ nguồn mê, trong quay về bờ giác. Nam mô Hương cung dường Bồ Tát, Nam mô Hương cung dường Bồ Tát, Nam mô Hương cung dường Bồ Tát Ma. Đấng Pháp Vương vô thượng, ba cõi chẳng ai bằng, thế giới khắp trời người cha lành chúng bốn loài, quy y tròn một niệm dứt sạch nghiệp ba kỳ, xưng dương cùng phan thán ức kiếp không cùng tận. Phật chúng sanh tánh thường trong lòng đạo, cảm thông không thể nghĩ bàn, lời đế châu vĩ đạo tràng, mười phương Phật bảo hào quang sáng ngời, trước bảo tòa thân con ánh hiện, cúi đầu xin thể nguyện quý. Chỉ tâm đảnh lễ Nam mô Tần hư không biến pháp giới quá hiện vị lai, thập phương chư Phật tôn pháp hiền thánh tăng thượng trụ tăng bảo. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Xá Bà Giáo Chủ, điều ngự bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật, đương lai hạ sanh Di Lặc tôn Phật, đại trí văn thù sư Lợi Bồ Tát, đại hạnh phổ hiền Bồ Tát, hộ pháp chư tôn Bồ Tát Linh Sơn, hội thượng Phật Bồ Tát. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật, Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát, Đại Thế Chí Bồ Tát, Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát, Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ từ con xin chí tâm sám hối. Đệ tử chúng con từ vô thủy gây bao tội ác, bởi lầm mê đắm trong sanh tử đã bao lần, nay đến trước đài vô thượng giác, biển trần khổ lâu đời luân lạc, với sinh linh vô số điêu tàn, sống u hoài trong kiếp lầm than. Con lạc lõng không nhìn phương hướng, đàn con dài từ lâu bất vượng, hôm nay
Lạy Phật Tổ soi đường dân bước, bao tội khổ trong đường ác trược, vì tham sân si mạn gây nên, thì hôm nay giữ trọn lời nguyện, xin sám hối để lòng thanh thoát, chỉ Phật quang minh như nhật nguyệt, từ bi vô lượng cứu quần sanh. Ôi từ lâu bao chôn ngục hình, giáng dơ mãi con nguyện ra khỏi, theo gót ngài vượt qua khổ ải, nương thuyền tự vượt bể ai hà, nhớ lời ngài bờ giác không xa, hành thập thiện cho đời tươi sáng, bỏ việc ác cho đời quang đáng, đem phước lành gieo khắp phàm nhân, lời ngọc vàng khí mãi trong lòng. Con nguyện được sống đời rộng rãi, con niệm Phật để lòng nhớ mãi, hình bóng người thiêu khổ chúng sinh, để theo ngài trên bước đường này. Chúng con khổ nguyện xin cứu khổ, chúng con khổ nguyện xin tự độ, ngoài tham lam sân hận ngập tràn, phá si mê trí huệ tuyệt vời, con nhớ Đức Di Đà Lạc Quốc, Phật A Di Đà thân kim sắc, tướng tốt quang minh từ trang nghiêm, năm tu di nguyện truyền bạch hào, bốn biển lớn trong ngần mắt biếc, trong hào quang hóa vô số Phật, vô số Bồ Tát hiện ở trong, 48 nguyện độ chúng sinh, chín phẩm sen vàng lên giải thoát, quy mạng lễ A Di Đà Phật, phương Tây thế giới an lành. Con nay xin phát nguyện vãng sanh, cúi xin đứng từ bi tiếp độ. Nam mô Tây Phương Cực Lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Nam mô Tây Phương Cực Lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Nam mô Tây Phương Cực Lạc thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Nam mô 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 A Di Đà Phật.
Phật. Nam mô A Di Đà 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 Phật. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi, tiếp dẫn tất cả các chư vị vong linh, chiến sĩ trận vong, đồng bào tử nạn, hạch tử vô danh, chúng sanh ngộ sát, thập nhị cô hồn, ngã quỷ, hàng xa, hữu vị vô danh, nghĩa danh vô vị, nam nữ thương vong, lai đá thập tiền, hiện đang có ở xung quanh đây, được đi theo ánh hòa quang của Đức Phật A Di Đà, được vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật. Vãng sanh quyết định chân ngôn. Nam mô A Di Đà Bà Già Đá Tha Già Đá Già Đá Địa Già Tha A Di Lị Đâu Bà Tỳ A Di Lị Đá Chất Đan Bà Tỳ A Di Lị Đá Thì Ca Lan Đế A Di Lị Đá Thì Ca Lan Đá Già Di Nhị Già Già Na Chỉ Đá Ca Lệ Sa Bà Ha. Nam mô A Di Đà Bà Già Đá Tha Già Đá Già Đá Địa Già Tha A Di Lị Đâu Bà Tỳ A Di Lị Đá Chất Đan Bà Tỳ A Di Lị Đá Thì Ca Lan Đế A Di Lị Đá Thì Ca Lan Đá Già Di Nhị Già Già Na Chỉ Đá Ca Lệ Sa Bà Ha. Nam mô A Di Đà Bà Già Đá Tha Già Đá Già Đá Địa Già Tha A Di Lị Đâu Bà Tỳ A Di Lị Đá Chất Đan Bà Tỳ A Di Lị Đá Thì Ca Lan Đế A Di Lị Đá Thì Ca Lan Đá Già Di Nhị Già Già Na Chỉ Đá Ca Lệ Sa Bà Ha.